Tháng 2 năm 2026, Đại công trường sân bay Long Thành đang bước vào giai đoạn nước rút của giai đoạn 1. Dự án hạ tầng có tổng mức đầu tư khoảng 16 tỷ USD theo quy hoạch đã được Quốc hội phê duyệt. Đây không chỉ là một công trình giao trông, mà còn là phép thử lớn đối với năng lực quản trị vốn đầu tư công, hiệu quả khai thác tài sản quốc gia và tầm nhìn cạnh tranh hàng không khu vực. Theo các thông tin công khai từ chủ đầu tư và cơ quan chức năng, mục tiêu khai thác thương mại giai đoạn đầu được đặt ra trong năm 2026 với công suất thiết kế khoảng 25 triệu hành khách mỗi năm. Tuy nhiên, câu hỏi mà giới đầu tư và người dân cùng quan tâm không chỉ nằm ở tiến độ xây dựng mà ở hiệu quả vận hành sau khi đi vào khai thác. Bao lâu thì hoàn vốn? Dòng tiền sẽ phân bổ thế nào giữa doanh nghiệp hạ tầng, hãng bay, dịch vụ mặt đất và bất động sản vệ tinh? Trong bối cảnh kinh tế vĩ mô đang ưu tiên ổn định lãi suất, kiểm soát lạm phát và nâng cao hiệu quả đầu tư công, Long Thành trở thành tâm điểm phân tích của thị trường chứng khoán, bất động sản khu Đông Nam Bộ và cả dòng vốn dài hạn. Video hôm nay sẽ cùng bạn nhìn lại toàn cảnh dự án tại thời điểm tháng 2 năm 2026, dựa trên các nguồn thông tin công khai, với góc nhìn tỉnh táo, trung lập và đặt lợi ích người xem lên hàng đầu. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Hồ sơ tin tức News và bật thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Phần 1. Bức tranh tiến độ và bài toán hiệu quả vốn đầu tư. Tính đến tháng 2 năm 2026, sân bay Long Thành đang ở giai đoạn hoàn thiện các hạng mục trọng điểm của giai đoạn 1 theo quy hoạch đã được Quốc hội phê duyệt trước đó. Tổng mức đầu tư của toàn bộ dự án được xác định khoảng 16 tỷ USD. Trong đó giai đoạn 1 được thiết kế với công suất khai thác khoảng 25 triệu hành khách mỗi năm và 1,2 triệu tấn hàng hóa. Theo các báo cáo công khai từ chủ đầu tư và cơ quan quản lý, nhiều hạng mục chính như nhà ga hành khách, đường cất hạ cánh, sân đỗ tàu bay và hạ tầng kỹ thuật đang được triển khai đồng bộ nhằm đáp ứng mục tiêu vận hành thương mại trong năm 2026. Về mặt quy mô, Long Thành được định vị là cảng hàng không quốc tế trung chuyển của khu vực phía Nam, từng bước thay thế vai trò quá tải kéo dài của Tân Sơn Nhất. Tuy nhiên, trong phân tích đầu tư công, quy mô lớn không đồng nghĩa với hiệu quả cao. Điều thị trường quan tâm ở thời điểm tháng 2 năm 2026 không chỉ là đã xây đến đâu, mà là sau khi vận hành, dòng tiền sẽ hình thành như thế nào. Theo cấu trúc tài chính đã công bố, nguồn vốn đầu tư được huy động từ vốn chủ sở hữu của doanh nghiệp nhà nước, vốn vay thương mại và các nguồn hợp pháp khác theo quy định. Điều này đặt ra yêu cầu quan trọng về khả năng tạo dòng tiền ổn định từ phí cất hạ cánh, dịch vụ hành khách, khai thác mặt bằng thương mại và các hoạt động phi hàng không. Trong bối cảnh chính phủ đang nhấn mạnh nguyên tắc sử dụng hiệu quả từng đồng vốn đầu tư công, áp lực bảo toàn và phát triển vốn là yếu tố không thể xem nhẹ. Từ góc độ kinh tế vĩ mô, dự án Long Thành có tác động đa tầng. Thứ nhất, về mặt đầu tư công, dự án tạo ra hiệu ứng lan tỏa đối với ngành xây dựng, vật liệu, logistics và lao động kỹ thuật cao. Thứ hai, về dài hạn, một cảng hàng không quy mô lớn có thể nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia, thu hút dòng vốn FDI và hỗ trợ xuất nhập khẩu. Tuy nhiên, giới phân tích cũng lưu ý rằng hiệu ứng tích cực này phụ thuộc lớn vào khả năng kết nối hạ tầng đồng bộ và chiến lược khai thác trung chuyển quốc tế. Một điểm đáng chú ý trong tháng 2 năm 2026 là tâm lý của thị trường chứng khoán liên quan đến nhóm cổ phiếu hạ tầng và dịch vụ hàng không. Theo các báo cáo tài chính đã công bố gần nhất, doanh thu của doanh nghiệp vận hành cảng hàng không phụ thuộc đáng kể vào lưu lượng hành khách quốc tế. Nếu việc điều chuyển các chuyến bay từ Tân Sơn Nhất sang Long Thành diễn ra đúng kế hoạch của cơ quan quản lý, doanh thu có thể được tái cơ cấu theo hướng tập trung hơn tại cảng mới. Tuy nhiên, mức độ tăng trưởng thực tế vẫn cần theo dõi sau khi sân bay chính thức khai thác. Đối với thị trường bất động sản khu vực Đồng Nai và vùng phụ cận, Long Thành tiếp tục là yếu tố định hình kỳ vọng dài hạn. Theo quy hoạch vùng đã được phê duyệt, khu vực quanh sân bay được định hướng phát triển thành đô thị sân bay và trung tâm logistics. Tuy nhiên, các chuyên gia quy hoạch khuyến nghị nhà đầu tư cần phân biệt rõ giữa quy hoạch tổng thể và tiến độ triển khai thực tế từng dự án hạ tầng kết nối như cao tốc, vành đai hay đường sắt. Lợi ích chỉ được hiện thực hóa
khi các tuyến giao thông này vận hành đồng bộ. Ở góc độ quản trị rủi ro, một dự án hạ tầng có vốn đầu tư lớn luôn đi kèm yêu cầu minh bạch thông tin và kiểm soát chi phí. Các cơ quan chức năng đã nhiều lần nhấn mạnh nguyên tắc giám sát chặt chẽ, tránh đội vốn, chậm tiến độ và lãng phí nguồn lực. Đây là yếu tố then chốt để củng cố niềm tin của người dân và nhà đầu tư, đặc biệt trong bối cảnh kinh tế toàn cầu còn nhiều biến động. Tóm lại, tại thời điểm tháng 2 năm 2026, Long Thành đang tiến gần mốc vận hành giai đoạn 1 theo kế hoạch. Tuy nhiên, giá trị thực sự của dự án không nằm ở quy mô xây dựng mà ở khả năng vận hành hiệu quả, tạo dòng tiền bền vững và đóng góp tích cực cho nền kinh tế mà vẫn bảo đảm nguyên tắc an toàn tài chính quốc gia. Phần tiếp theo, chúng ta sẽ phân tích sâu hơn tác động của Long Thành đến thị trường chứng khoán, doanh nghiệp dịch vụ hàng không và túi tiền của nhà đầu tư cá nhân. Phần 2. Tác động đến thị trường chứng khoán, doanh nghiệp hàng không và dòng tiền đầu tư. Bước sang tháng 2 năm 2026, khi thời điểm vận hành giai đoạn 1 của sân bay Long Thành đang đến gần theo kế hoạch công bố, thị trường tài chính bắt đầu phản ánh kỳ vọng và cả sự thận trọng. Đối với nhà đầu tư chứng khoán, điều quan trọng không phải là quy mô công trình, mà là cấu trúc doanh thu và lợi nhuận sau khi đi vào khai thác thực tế. Theo mô hình khai thác cảng hàng không đã được áp dụng tại Việt Nam nhiều năm qua, nguồn thu chính thường đến từ hai nhóm: dịch vụ hàng không, phí cất hạ cánh, phục vụ hành khách, an ninh, điều hành bay, và dịch vụ phi hàng không, cho thuê mặt bằng thương mại, bán lẻ miễn thuế, quảng cáo, bãi đỗ xe, logistics. Ở nhiều sân bay quốc tế lớn trên thế giới, tỷ trọng doanh thu phi hàng không có thể chiếm gần một nửa tổng doanh thu. Tuy nhiên, mức độ đóng góp cụ thể của Long Thành trong những năm đầu vận hành sẽ phụ thuộc vào lưu lượng hành khách thực tế và khả năng lấp đầy diện tích thương mại. Trong kịch bản điều chuyển các chuyến bay quốc tế từ Tân Sơn Nhất sang Long Thành theo định hướng của cơ quan quản lý, doanh nghiệp khai thác hạ tầng có thể ghi nhận sự thay đổi về cơ cấu doanh thu giữa hai cảng. Tuy nhiên, giới quan sát cho rằng quá trình chuyển dịch này cần được thực hiện theo lộ trình phù hợp để tránh xáo trộn lớn cho hệ sinh thái dịch vụ hiện hữu. Các doanh nghiệp phục vụ mặt đất, xuất ăn hàng không, logistics hàng hóa hay bán lẻ miễn thuế sẽ phải điều chỉnh mô hình hoạt động, đầu tư thêm cơ sở vật chất tại địa điểm mới. Đối với nhà đầu tư cổ phiếu nhóm hàng không, rủi ro và cơ hội tồn tại song song. Nếu Long Thành giúp mở rộng công suất toàn vùng và giảm tình trạng quá tải, các hãng bay có thể hưởng lợi từ khả năng tăng chuyến và mở thêm đường bay quốc tế. Tuy nhiên, hiệu quả tài chính còn phụ thuộc vào giá nhiên liệu, tỷ giá và sức cầu du lịch quốc tế. Trong bối cảnh kinh tế toàn cầu vẫn tiềm ẩn biến động, việc dự báo lợi nhuận cần dựa trên báo cáo tài chính và kế hoạch kinh doanh chính thức của từng doanh nghiệp, thay vì chỉ dựa vào kỳ vọng hạ tầng mới. Một yếu tố khác cần phân tích là tác động đến thị trường bất động sản. Theo quy hoạch được phê duyệt, khu vực xung quanh sân bay được định hướng phát triển thành đô thị sân bay và trung tâm logistics. Điều này tạo ra kỳ vọng tăng giá đất dài hạn. Tuy nhiên, kinh nghiệm từ nhiều dự án hạ tầng lớn cho thấy giá bất động sản thường phản ánh kỳ vọng trước khi công trình hoàn thành. Sau khi đi vào vận hành, thị trường có thể phân hóa mạnh giữa các dự án có pháp lý rõ ràng, hạ tầng kết nối thuận lợi và các dự án chỉ mang tính quảng bá. Về mặt vĩ mô, Long Thành là một phần trong chiến lược phát triển hạ tầng đồng bộ của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam. Khi kết hợp với các tuyến cao tốc, vành đai và quy hoạch logistics, sân bay có thể góp phần giảm chi phí vận chuyển, rút ngắn thời gian lưu thông hàng hóa và nâng cao năng lực cạnh tranh xuất khẩu. Tuy nhiên, lợi ích này chỉ được hiện thực hóa nếu chuỗi cung ứng vận hành trơn tru và chính sách điều phối giữa các địa phương được thực hiện nhất quán. Trong bối cảnh ngân hàng nhà nước tiếp tục điều hành chính sách tiền tệ theo hướng ổn định lạm phát và kiểm soát rủi ro hệ thống, dòng vốn vào bất động sản và cổ phiếu hạ tầng cũng chịu ảnh hưởng từ mặt bằng lãi suất. Nhà đầu tư cần cân nhắc khả năng chịu đựng biến động lãi vay, đặc biệt khi sử dụng đòn bẩy tài chính để đón đầu xu hướng hạ tầng. Tại thời điểm tháng 2 năm 2026, có thể nói Long Thành đang tạo ra một chu kỳ tái phân bổ dòng tiền trong hệ sinh thái hàng không và bất động sản phía Nam. Tuy nhiên, việc đánh giá cơ hội đầu tư cần dựa trên thông tin chính thống, báo cáo kiểm toán và tiến độ thực tế thay vì tâm lý đám đông. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ phân tích sâu hơn về yếu tố công nghệ, năng lực vận hành và bài toán kết nối hạ tầng, những điều kiện quyết định liệu sân bay này có thể phát huy tối đa công suất thiết kế hay không.
Phần 3. Công nghệ, năng lực vận hành và bài toán kết nối vùng. Tại thời điểm tháng 2 năm 2026, một trong những điểm được nhắc đến nhiều nhất khi nói về sân bay Long Thành là định hướng xây dựng cảng hàng không theo tiêu chuẩn hiện đại, ứng dụng công nghệ số và tự động hóa cao. Theo các thông tin công khai từ chủ đầu tư, giai đoạn 1 được thiết kế với mục tiêu tối ưu hóa quy trình làm thủ tục, tăng khả năng kiểm soát an ninh và rút ngắn thời gian phục vụ hành khách. Việc triển khai hệ thống nhận diện sinh trắc học, quầy làm thủ tục tự động và cổng kiểm soát điện tử được kỳ vọng giúp giảm áp lực tại khu vực check-in và an ninh soi chiếu. Tuy nhiên, giới chuyên môn lưu ý rằng hiệu quả thực tế của công nghệ phụ thuộc vào mức độ đồng bộ dữ liệu giữa các cơ quan liên quan, bao gồm hàng không, xuất nhập cảnh và an ninh. Nếu quy trình phối hợp không trơn tru, lợi ích của tự động hóa có thể không đạt mức tối đa như thiết kế ban đầu. Một khía cạnh quan trọng khác là năng lực điều phối bay và quản lý lưu lượng không lưu. Khi Long Thành đi vào hoạt động, vùng trời khu vực phía Nam sẽ cần được tổ chức lại để bảo đảm an toàn và tối ưu đường bay. Theo các chuyên gia hàng không, việc khai thác song song giữa Long Thành và Tân Sơn Nhất trong giai đoạn đầu đòi hỏi phương án điều hành chính xác, tránh chồng lấn và ùn tắc trên không. Đây là bài toán kỹ thuật phức tạp nhưng đã được tính toán trong quy hoạch tổng thể ngành hàng không. Tuy nhiên, công nghệ và điều hành chỉ là một nửa của bức tranh, nửa còn lại nằm ở hạ tầng kết nối mặt đất. Theo quy hoạch giao thông đã được phê duyệt, Long Thành sẽ được kết nối với TPHCM và các tỉnh lân cận thông qua hệ thống cao tốc, vành đai và các tuyến sắt đô thị trong tương lai. Ở thời điểm tháng 2 năm 2026, một số dự án đang trong quá trình triển khai hoặc hoàn thiện theo lộ trình đã công bố. Giới phân tích cho rằng năng lực khai thác thực tế của sân bay trong những năm đầu sẽ phụ thuộc đáng kể vào tốc độ hoàn thành các tuyến kết nối này. Nếu thời gian di chuyển từ trung tâm TPHCM đến sân bay được rút ngắn và ổn định, khả năng thu hút hành khách quốc tế và trung chuyển sẽ cao hơn. Ngược lại, nếu tình trạng ùn tắc kéo dài, công suất thiết kế 25 triệu hành khách mỗi năm có thể cần thời gian để đạt tới mức tối ưu. Từ góc độ logistics, Long Thành được quy hoạch trở thành trung tâm vận chuyển hàng hóa hàng không của khu vực phía Nam. Công suất thiết kế giai đoạn 1 bao gồm khoảng 1,2 triệu tấn hàng hóa mỗi năm. Tuy nhiên, để khai thác hiệu quả, cần có sự phối hợp giữa cảng hàng không, cảng biển, khu công nghiệp và hệ thống kho bãi. Các doanh nghiệp xuất nhập khẩu sẽ quan tâm đến chi phí vận chuyển tổng thể, bao gồm phí sân bay, thời gian thông quan và chi phí lưu kho. Một điểm tích cực là Long Thành được quy hoạch với quỹ đất lớn, cho phép mở rộng trong tương lai mà không bị giới hạn bởi khu dân cư dày đặc như nhiều sân bay nội đô. Điều này tạo lợi thế dài hạn về khả năng nâng công suất khi nhu cầu thị trường thực sự tăng trưởng bền vững và chính sách thu hút hãng bay quốc tế được triển khai hiệu quả. Ở tầm chiến lược khu vực, Long Thành sẽ cạnh tranh với các trung tâm trung chuyển đã phát triển trong ASEAN. Việc thu hút hành khách quá cảnh không chỉ dựa vào hạ tầng vật lý mà còn phụ thuộc vào mạng lưới đường bay, chất lượng dịch vụ và chính sách visa. Do đó, đánh giá tiềm năng cần đặt trong bối cảnh tổng thể của ngành hàng không Việt Nam và xu hướng dịch chuyển chuỗi cung ứng toàn cầu. Tóm lại, tại thời điểm tháng 2 năm 2026, Long Thành hội tụ nhiều yếu tố thuận lợi về quy hoạch, công nghệ và tiềm năng mở rộng. Tuy nhiên, năng lực vận hành thực tế sẽ phụ thuộc vào sự đồng bộ giữa hạ tầng hàng không, kết nối giao thông và môi trường kinh doanh. Trong phần cuối, chúng ta sẽ tổng hợp lại các yếu tố then chốt để đưa ra góc nhìn cân bằng về cơ hội và rủi ro, từ đó giúp nhà đầu tư và người theo dõi có cơ sở đánh giá thận trọng. Tổng kết, giá trị thực tế sẽ được kiểm chứng sau khi vận hành. Tại thời điểm tháng 2 năm 2026, sân bay Long Thành đang tiến gần mốc khai thác giai đoạn 1 theo quy hoạch đã được phê duyệt. Với tổng mức đầu tư toàn dự án khoảng 16 tỷ USD và công suất thiết kế giai đoạn đầu khoảng 25 triệu hành khách mỗi năm. Đây là một trong những công trình hạ tầng quan trọng nhất của Việt Nam trong nhiều năm trở lại đây. Tuy nhiên, như chúng ta đã phân tích xuyên suốt, giá trị của một dự án hạ tầng không chỉ được đo bằng quy mô xây dựng, mà bằng hiệu quả vận hành và khả năng tạo dòng tiền bền vững sau khi đưa vào khai thác. Ở góc độ tài chính, cơ hội mở ra cho nhóm doanh nghiệp hạ tầng, dịch vụ hàng không và logistics là có thật, nếu lưu lượng hành khách và hàng hóa tăng trưởng đúng theo kỳ vọng quy hoạch. Song song đó, nhà đầu tư cũng cần theo dõi chặt chẽ báo cáo tài chính, cơ cấu doanh thu và chi phí vận hành thực tế trong những năm đầu. Kỳ vọng dài hạn cần được cân bằng với dữ liệu thực tế và các yếu tố vĩ mô như lãi suất, tỷ giá và sức cầu quốc tế. Đối với thị trường bất động sản khu vực sân bay, lợi thế quy hoạch và quỹ đất lớn tạo nền tảng cho phát triển dài hạn. Tuy nhiên, hiệu quả đầu tư phụ thuộc vào tiến độ hạ tầng kết nối
và tính pháp lý minh bạch của từng dự án cụ thể. Kinh nghiệm từ nhiều khu vực cho thấy, chỉ những sản phẩm đáp ứng được nhu cầu ở thực, dịch vụ và logistics mới duy trì được giá trị bền vững. Long Thành, xét cho cùng, là một phần trong chiến lược nâng cấp hạ tầng quốc gia. Thành công hay không sẽ được kiểm chứng bằng khả năng vận hành hiệu quả, minh bạch và đồng bộ với các dự án liên quan. Với nhà đầu tư và người theo dõi thị trường, cách tiếp cận phù hợp nhất ở thời điểm hiện tại vẫn là tỉnh táo, dựa trên thông tin chính thống và quản trị rủi ro cẩn trọng trong mọi quyết định tài chính.